Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cái món bánh ăn vặt xài ít đường làm từ bột nếp và bột hạnh nhân. Mình giới thiệu hai công thức và tùy bạn chọn cái công thức nào phù hợp với mình. Mình xài là 100g bột nếp, đổ vô là 80g nước. Trên màn hình đó là mình xài từ nếp ngâm xay, nhưng mà mình cho công thức như vậy, bạn trộn thì nó sẽ ra là 180g bột với lại nếp, bột với lại nước. Mình cho vô một quả trứng này thì cỡ 50g, rồi một muỗng canh đường, bột sữa mình sẽ xài là 2 muỗng canh bột sữa, dầu ăn 1 muỗng canh dầu ăn là tương đương với 15ml. Xong rồi thì bạn có thể là dùng máy hay là dùng tay hay là dùng cái gì, miễn sao mà cho tất cả cái thành phần nguyên liệu này nó quyện lại với nhau. Dùng tay là mình thấy nó phù hợp nhất, để cho, tại vì cái bột nếp này là mình làm từ cái bột xay á, thành ra nó khó mà rồi đánh cho nó nhuyễn. Bây giờ mình sẽ cho vô là 80g bột hạnh nhân. Đây là lần đầu tiên mình làm cho nên mình không có biết được là mình sẽ cần bao nhiêu bột. Rồi mình cứ bỏ từ từ cho đến khi mà mình thấy cái bột nó vừa thôi. Thì khi mà bột vừa là mình cân ra là 80g. Tại vì mình cân ra là 100g, rồi mình cứ bỏ vô như vậy á, đến khi nó vừa rồi thì còn dư 20g. Đánh cái này phải là tuyệt nhiên không có cho nó lợn cợn nha. Mình đánh mình chà nó dùng cái vá silicone này, mình ép nó vô thành á, để những cái nào mà nó còn cục á, nó chày ra. Rồi bây giờ thì bạn thấy khi mình kéo bột lên á, nó nhả xuống cái hình chữ V á, như vậy là được. Mình cho vô một tí xíu muối, rồi cỡ khoảng nửa muỗng cà phê vani. Vani cái bình mới khơi á. Rồi bây giờ thì mình sẽ bỏ nó vô trong cái bao bắt bông kem. Cái bao này mình trước đó mình đã làm rồi, ra mình chỉ làm hai công thức đó luôn. Xong rồi thì mình, cái này bột nó hơi nhão á, cho nên nó xì xuống ở phía trước máy dọc. Mình bắt khoảng là 36 cái. Có miếng lót silicone, nếu mà bạn không có cái miếng lót này thì mình xài cái giấy nướng, cái giấy parchment đó. Bắt xong rồi thì mình thổ cho nó có bong bóng gì á, thì nó bị dập xuống luôn. Rồi mình mở lò trước để cho nó nóng cho tới 350, tức là 176 độ C. Xong mình bỏ bánh vô mình nướng 20 phút thì mình tắt lửa xong rồi mình mở cửa lò, mình để đó bánh 2 phút nữa thì mình mới lấy ra. Đó, bánh nó nở sốt cao lên đó. Bạn thấy ở phía dưới nó hơi bị đậm màu hơn phía trên ha. Cho nên mình làm lần thứ nhì là mình đổi cái cách nướng. Nó chỉ xém màu thôi chứ nó cũng không chưa bị cháy đen.
để mình lựa cái nào mình nó tại vẫn còn nóng á, chờ chút nó nguội cái là mình ăn cho các bạn coi ở phía trong đó. Cái bánh này á, mới đầu mình ăn á, mình nghĩ tại vì nó ít đường, nghĩ không có cái gì ngon phải không, nhưng mà ăn rồi bạn ghiền cái một dĩa bánh này á, nếu mà cái ngồi mà có thể ăn hết một lần luôn á. Rồi đây là cái công thức thứ hai mình làm, là mình 100g nếp mình đem mình ngâm, mình xay rồi mình bỏ vô bịch vải cho nó ráo hết nước, là mình cân lại được là 180g. Lần này mình không có xài dầu, mình xài bơ, 15g bơ. Mình không có xài 80g bột hạnh nhân mà mình xài 85g. Thành phần còn lại thì giống y nhau với công thức trước, cũng 2 muỗng canh bột sữa, 1 muỗng canh đường, tí xíu muối. Giống y cái công thức trước thôi, chỉ có 3 phần thành phần đầu là hơi khác nhau thôi. Rồi mình cũng sấn ra là mình thò tay vô, rửa tay sạch, thò tay vô là nhồi thôi. Cho vô tí xíu muối. Cái này cũng chưa tới 1/8 nữa. Bạn thấy so với công thức trước á, thì khi so sánh bạn thấy là mình không có cần cái nào bỏ vô trước, cái nào bỏ vô sau, tất cả bỏ vô một lần cũng được. Rồi mình sẽ nhồi nó, bóp cho kỹ cái mấy cái bột nếp đó, nó khó tan ra lắm. Cách làm thì cũng y chang vậy đó. Và cách nướng á, thì lát mình sẽ nói nó khác một chút. Mình quên bỏ vani, bây giờ mình đi bỏ vô, bỏ trước bỏ sau gì cũng được. Lần thứ nhất á, mình làm bạn thấy cái bột nó hơi nhão cho nên nó chảy tùm lum. Rồi khi mình nướng á, cái nét của hoa văn á, nó mờ mờ nhạt nhạt đi. Thành ra cái lần thứ hai này mình tăng thêm 5g bột hạnh nhân, thì bạn thấy cái bột nó đặc hơn chút á. Rồi bây giờ cũng vậy, bỏ vô bao. Và cái bột đặc hay lỏng á, nó cũng do cái phần mà mình trộn bột nữa. Nếu mà mình trộn lâu quá thì cũng gọi là nó chảy nước luôn á. Đó, lần này bạn thấy mình bắt nó có cái có hình ngôi sao rõ ràng á. Không biết cái hình này gọi là hình gì hả, hoa cúc hả, cái hình gì cũng không biết nữa. Chắc phải mua cái miếng lót mới rồi nướng đèn đèn cháy nhìn nó dơ quá. Rồi xong đủ 36 cái. Còn nó bóp thêm được. Thổi vài cái giống y chang cái lần thứ nhất vậy. Xong bỏ vô nướng. Thì bây giờ mình sẽ nướng, lúc đầu á, mình nướng bake 15 phút, cũng 350 độ F, 176 độ C như vậy. Rồi xong 15 phút á, thì mình nướng lửa trên không, để cho cái phần dưới nó đỡ cháy, mà ở trên thì nó đậm hơn. Thì lần này á, thì bạn thấy rõ là cái hoa văn nó rõ, ở dưới là nó không có bị xém màu, nó đều, nhưng mà cái bánh nó không có phồng lên, nó không có rỗng ruột. Ăn á, thì nó cũng giòn bên ngoài, dẻo bên trong. Cái đuôi đó là mình xài để bắt á, để bạn coi, mình cũng để link cho các bạn muốn mua ở trên Amazon thì nó có. Đó, bạn thấy ở trong nó đặc á, nhưng mà nó cũng dẻo dẻo ở trong. Ăn dễ ghiền lắm, ngó nó đơn giản vậy nhưng mà nó dễ ghiền. Còn cái bánh cũ á, thì nó lủng cái lỗ bự á, bạn thấy không, nó hổng to. Còn bánh mới á, thì nó đặc. Tùy theo các bạn thích cái nào thì chọn công thức đó mà làm. Mình nói thêm phần, nếu cái công thức mà bạn làm từ nếp khô á, thì xài 80g nước,
Bạn có thể thay thế 80g nước với lại 2 muỗng canh sữa bột đó bằng từ 80 ml tới 100 ml sữa tươi, tùy theo các bạn chọn cái cách nào, có sẵn cái dụng cụ hoặc là cái thành phần nguyên liệu sẵn có của mình mà làm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.